Ma mua hủ tiếu ở Sài Gòn. Bảo, một chàng trai trẻ sống tại một khu chung cư cũ ở Sài Gòn, thường xuyên đi làm về khuya vì công việc. Anh có thói quen mỗi tối trước khi về nhà đều ghé qua quán hủ tiếu gõ cuối hẻm để ăn một tô lót dạ. Một đêm nọ, sau khi làm tăng ca, Bảo cảm thấy đói cồn cào. Khi đi ngang quán hủ tiếu, anh gọi một tô như thường lệ. Quán hủ tiếu vắng lặng hơn mọi khi, chỉ có ánh đèn vàng leo lét và tiếng muỗng gõ vào nồi nước lèo nghe vang cả con hẻm. Chủ quán, một người đàn ông lớn tuổi, lặng lẽ làm món ăn mà không nói lời nào. Trong lúc chờ đợi, Bảo cảm nhận không khí có chút lạnh lẽo, dù là giữa mùa nóng. Anh thấy một người khách lạ ngồi ở bàn kế bên, mặc chiếc áo dài trắng toát, đầu hơi cúi xuống, không nhìn rõ mặt. Người này đang ăn hủ tiếu, nhưng điều kỳ lạ là từng sợi hủ tiếu như biến mất vào không trung khi được đưa lên miệng. Bảo bắt đầu cảm thấy bất an, nhưng tự trấn an rằng có lẽ mình đang mệt mỏi nên tưởng tượng lung tung. Tô hủ tiếu của anh được mang ra. Bảo cúi đầu ăn nhanh để về nhà, nhưng cảm giác bị ai đó nhìn chằm chằm khiến anh rợn cả người. Ngẩng lên, anh giật mình thấy người khách lạ đã đứng ngay trước mặt mình. Người đó cất giọng nhỏ nhẹ nhưng lạnh lùng. Anh có thể cho tôi mượn một chút nước lèo được không? Bảo hoảng hốt lùi lại, nhưng khi nhìn kỹ thì người kia không có chân, toàn thân mờ nhạt giống như một làn sương. Anh vùng bỏ chạy khỏi quán mà không kịp trả tiền. Hôm sau, khi kể lại chuyện này với bạn bè, Bảo mới biết quán hủ tiếu đó đã đóng cửa từ lâu, sau một vụ tai nạn cháy. Người ta đồn rằng chủ quán và một khách hàng thường xuyên của ông đã không kịp thoát ra, và thỉnh thoảng họ vẫn mở quán vào những đêm khuya để phục vụ những thực khách vô tình ghé qua. Từ đó, mỗi khi đi làm về khuya, Bảo luôn tránh xa con hẻm ấy. Anh không bao giờ muốn thử lại cảm giác gặp khách hàng đặc biệt đó nữa. Sau lần bỏ chạy khỏi quán hủ tiếu, Bảo nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng đêm hôm sau, khi về nhà, anh cảm thấy có gì đó bất thường. Từ lúc bước vào chung cư, không khí bỗng trở nên lạnh lẽo. Thang máy vốn đã cũ kỹ nay lại phát ra những tiếng kêu cọt kẹt kỳ lạ. Khi lên tầng, Bảo chợt nghe tiếng bước chân phía sau. Lúc đầu, anh nghĩ có người hàng xóm đi cùng, nhưng ngoảnh lại thì không thấy ai. Tiếng bước chân vẫn tiếp tục dù hành lang vắng lặng. Về đến căn hộ, Bảo nhanh chóng đóng cửa lại. Tuy nhiên, khi bước vào phòng khách, anh kinh hoàng nhận ra tô hủ tiếu vẫn còn nguyên, đặt trên bàn ăn. Đó chính là tô hủ tiếu anh đã bỏ lại trong lúc chạy trốn. Hoảng loạn, Bảo cố gắng giữ bình tĩnh. Anh lấy hết can đảm, bước đến gần và nhận thấy tô hủ tiếu lạnh tanh, không còn hơi nóng. Nước lèo đã ngả màu đục và trên mặt nước mờ mờ hiện lên một khuôn mặt người đang cười nhạt. Đúng lúc đó, đèn trong phòng chợt nhấp nháy rồi vụt tắt hoàn toàn. Cả căn hộ chìm vào bóng tối. Bảo nghe thấy tiếng gõ cửa, chậm rãi nhưng nặng nề. Anh không dám trả lời, chỉ đứng yên. Tiếng gõ bỗng chuyển thành tiếng cào, như ai đó đang cố rạch cửa bằng móng tay sắc nhọn. Khi tiếng động ngừng lại, đèn bật sáng trở lại. Cánh cửa vẫn đóng, nhưng trên bề mặt gỗ hằn lên những vết cào sâu. Bảo không ngủ được đêm đó. Anh lên mạng tìm kiếm thông tin về quán hủ tiếu và biết rằng nhiều năm trước, chủ quán và một số khách từng chết trong một vụ cháy. Từ đó, người ta đồn rằng linh hồn họ vẫn lang thang, tìm cách mời khách ăn một bữa cuối cùng. Tô hủ tiếu trên bàn biến mất vào sáng hôm sau như chưa từng tồn tại. Nhưng từ đó, Bảo luôn nghe tiếng bước chân lạ lùng vang vọng mỗi đêm, như một lời nhắc nhở rằng anh đã vô tình dính phải một thế giới mà anh không bao giờ muốn đối mặt. Sau đêm kinh hoàng với tô hủ tiếu ma, Bảo luôn cảm thấy bất an. Nhưng dù lo lắng, anh không dám kể với ai, sợ bị cho là hoang tưởng. Mọi thứ tưởng chừng đã lắng xuống cho đến một đêm khi anh tan làm muộn và về nhà như thường lệ. Bảo vừa bước vào chung cư thì điện toàn khu bỗng vụt tắt. Hành lang tối om, chỉ còn ánh sáng yếu ớt từ điện thoại chiếu đường. Khi đi qua thang máy, cánh cửa tự động mở ra dù anh không hề bấm nút. Bên trong thang máy, Bảo thấy một bóng người mờ mờ đang đứng quay lưng về phía anh. Người đó mặc bộ đồ trắng cũ kỹ, tóc dài phủ kín vai. Lồng ngực Bảo thắt lại, nhưng anh vẫn cố giữ bình tĩnh, quay lưng bước về cầu thang bộ. Khi vừa bước được vài bậc, tiếng thang máy đóng cửa vang lên, nhưng ngay sau đó là tiếng bước chân dồn dập phía sau. Chúng không phải tiếng bước chân bình thường mà có vẻ như ai đó đang nhảy từng bậc thang, nhanh và nặng nề. Bảo không dám quay đầu lại, chỉ biết chạy thật nhanh. Nhưng kỳ lạ thay, dù đã lên đến tầng của mình, tiếng bước chân vẫn tiếp tục ngay sát bên tai anh.
Khi mở cửa vào căn hộ, anh thoáng thấy bóng người đó đứng ở đầu hành lang, nhìn chằm chằm về phía anh qua mái tóc rũ rượi. Bảo đóng sầm cửa, cố lấy lại hơi thở. Anh bật hết đèn trong nhà nhưng cảm giác lạnh lẽo vẫn bao trùm. Bỗng nhiên, gương phòng tắm tự rung lên và trên mặt gương xuất hiện dòng chữ mờ mờ như được viết bằng hơi nước: anh còn nợ một tô hủ tiếu. Bảo sợ hãi tột độ, lao ra khỏi nhà và xuống đường. Anh kể lại câu chuyện với một người bán hàng gần chung cư. Người này chỉ lặng người rồi nói: năm xưa, quán hủ tiếu đó thường giao hủ tiếu đêm cho người trong chung cư này. Vụ cháy không chỉ lấy đi chủ quán mà còn một vị khách quen. Họ thường quay lại để đòi món nợ dang dở. Từ hôm đó, Bảo không dám ở một mình trong căn hộ nữa. Nhưng dù chuyển chỗ ở, anh vẫn thỉnh thoảng mơ thấy tô hủ tiếu lạnh tanh và gương mặt mờ nhạt hiện lên trong làn hơi nước, như một lời nhắc nhở rằng nợ cũ chưa bao giờ được thanh toán. Dù đã chuyển sang một căn hộ mới ở quận 12, Bảo vẫn không thoát khỏi những hiện tượng kỳ quái. Tưởng rằng rời xa khu chung cư cũ sẽ giúp anh tìm lại sự bình yên, nhưng mọi chuyện chỉ càng trở nên tồi tệ hơn. Một đêm, sau khi trở về từ công việc, Bảo phát hiện trên bàn ăn của mình có một tô hủ tiếu nóng hổi. Điều kỳ lạ là anh không hề mua hủ tiếu và căn hộ thì khóa chặt từ bên trong. Anh sợ hãi nhưng cố giữ bình tĩnh, mang tô hủ tiếu ra cửa và để ở đó. Khi quay lại bàn ăn, anh kinh hoàng thấy tô hủ tiếu đã xuất hiện ở vị trí cũ, còn nóng hơn trước. Bảo quyết định bỏ qua, coi như không thấy, nhưng sự im lặng trong căn hộ khiến anh nghẹt thở. Anh bật tivi để phá vỡ bầu không khí, nhưng màn hình chỉ hiện toàn những vệt nhiễu. Trong cơn rối loạn, anh nghe thấy tiếng gõ cửa, một tiếng cốc cốc chậm rãi, nặng nề. Bảo bước ra cửa, tay run rẩy mở hé ra nhìn. Nhưng ngoài hành lang không một bóng người, chỉ có ánh đèn mờ. Khi đóng cửa lại, anh giật mình vì trong căn phòng vang lên tiếng thì thầm. Âm thanh đó phát ra từ tô hủ tiếu. Anh nhìn chằm chằm và từng sợi hủ tiếu trong tô bỗng nhấc lên, giống như có ai đang ăn. Lòng nước lèo bắt đầu sủi bọt, một gương mặt mờ ảo dần dần hiện lên trên bề mặt. Gương mặt đó mỉm cười, đôi mắt đen sâu thẳm như muốn hút Bảo vào trong. Không chịu nổi, Bảo hét lên và đập vỡ tô hủ tiếu, mảnh sứ văng tung tóe. Nhưng ngay khi Bảo ngẩng đầu lên, anh thấy hình bóng người phụ nữ áo dài trắng đứng ngay trước mặt mình. Gương mặt vô hồn, đôi mắt trống rỗng của bà ta nhìn thẳng vào anh, lạnh lùng thốt lên: nợ phải trả, không ai trốn được. Bảo khuỵu xuống ngất lịm. Khi tỉnh lại, anh thấy mình đang nằm trên sàn nhà. Xung quanh không còn tô hủ tiếu hay dấu hiệu gì của người phụ nữ kia. Nhưng từ đó, mỗi đêm anh đều mơ thấy bà ta. Giọng nói vang vọng ấy ám ảnh anh như một lời nhắc nhở rằng món nợ oan nghiệt vẫn chưa được xóa bỏ. Từ sau đêm đối mặt với người phụ nữ áo dài trắng, Bảo không thể ngủ yên. Những giấc mơ về tô hủ tiếu và ánh mắt trống rỗng ấy ám ảnh anh mỗi đêm. Tình trạng mất ngủ khiến anh tiều tụy và Bảo quyết định tìm đến một thầy cúng nổi tiếng ở Sài Gòn để giải đáp. Thầy cúng, một ông lão già nua với đôi mắt sâu hoắm, sau khi nghe câu chuyện của Bảo, chỉ lặng lẽ gật đầu và nói: họ chưa buông tha cậu đâu. Nghiệp này phải trả, nhưng cách trả thì cậu phải tự tìm lấy. Ông lão đưa cho Bảo một chiếc bùa màu đỏ, dặn anh luôn mang theo bên mình để bảo vệ. Tưởng rằng mọi chuyện sẽ kết thúc, nhưng ngay đêm đó, khi về nhà, hiện tượng kỳ lạ lại xảy ra. Bảo vừa bước vào phòng thì nghe thấy tiếng gió rít dù cửa sổ đã đóng kín. Từ trong góc phòng, một làn khói trắng dần lan ra, tụ lại thành hình dáng người phụ nữ áo dài trắng. Lần này, gương mặt bà ta rõ ràng hơn, với đôi mắt sâu thẳm, đầy bi thương. Bà ta không nói gì, chỉ đưa tay chỉ vào chiếc bùa mà Bảo đang cầm. Quyết tâm kết thúc mọi chuyện, Bảo quay lại con hẻm nơi quán hủ tiếu từng tồn tại. Đêm đó, Sài Gòn vắng lặng lạ thường, ánh đèn đường lập lòe yếu ớt. Bảo đi chậm rãi qua từng bước, không khí lạnh buốt như có hàng trăm ánh mắt vô hình đang dõi theo. Khi đến cuối hẻm, anh thấy quán hủ tiếu gõ quen thuộc hiện ra dưới ánh đèn vàng. Dù biết rõ nơi này đã cháy rụi từ lâu. Tiếng gõ lóc cóc vang lên kéo anh tiến gần hơn. Chủ quán, người đàn ông già mà anh từng gặp, đứng đó lặng lẽ nấu hủ tiếu. Bảo run rẩy ngồi xuống chiếc bàn quen thuộc. Một tô hủ tiếu nóng hổi được đặt trước mặt, bốc khói nghi ngút. Lần này anh không chạy trốn. Thay vào đó anh chắp tay cúi đầu thì thầm: con xin lỗi vì đã không trả món nợ này. Hôm nay con ở đây để trả đủ. Bảo cầm đũa lên, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Anh ăn từng đũa, dù nước lèo lạnh ngắt và sợi hủ tiếu dai kỳ lạ. Khi tô hủ tiếu vơi đi, không gian quanh anh bắt đầu thay đổi.
Tiếng rì rầm vang lên khắp nơi, những bóng người lờ mờ hiện ra, tất cả đều đang cúi đầu như cảm tạ. Người đàn ông chủ quán bỗng nói, giọng trầm khàn, cậu đã trả xong, từ nay cậu sẽ được yên bình. Quán hủ tiếu tan biến ngay trước mắt Bảo, chỉ còn lại con hẻm trống rỗng và ánh sáng mờ nhạt. Anh đứng dậy, cảm giác nhẹ nhõm như vừa trút bỏ một gánh nặng lớn. Từ đêm đó, mọi hiện tượng kỳ lạ quanh Bảo chấm dứt. Những giấc mơ đáng sợ không còn và anh có thể sống bình yên như trước. Nhưng mỗi khi đi ngang qua con hẻm, anh luôn cúi đầu chào như một lời tri ân dành cho những linh hồn đã khuất và để nhắc nhở bản thân rằng có những món nợ không chỉ nằm ở đời thực mà còn ám ảnh cả trong thế giới tâm linh.